Vào thời Đức Phật còn tại thế, có vị tỳ kheo ni tên là Phi Diệu. Sau khi chứng đắc quả A-la-hán, liền tự nói ra với ni chúng những quả báo thiện ác của chính mình trong đời trước. Tỳ kheo ni Phi Diệu kể lại rằng: vào đời quá khứ, ta từng làm vợ của một vị trưởng giả rất giàu có. Ông này chưa có con nuôi dõi. Nhân lúc có người tiểu thiếp sinh được đứa con trai, nên ta ghen tị mà lén lút giết chết đứa trẻ. Người thiếp ấy oán hận lắm, mắng nhiếc rất nhiều câu khó nghe. Khi ấy ta liền tự phát lời thề độc rằng: nếu quả thật tôi giết con của cô, thì chồng tôi sẽ bị rắn cắn chết, con tôi sinh ra sẽ bị nước cuốn trôi, bị sói ăn thịt, tự tôi sẽ ăn thịt con mình, thân tôi sẽ bị chôn sống, cha mẹ người nhà đều bị lửa thiêu chết. Do nghiệp ác đó, sau khi chết, ta bị đọa vào địa ngục, chịu vô số những khổ não đau đớn. Sau khi chịu tội ở địa ngục xong, trong đời này ta được sinh làm con gái một vị Bà La Môn. Khi ấy, ta mang thai sắp đến ngày sinh nở, liền cùng chồng đi về nhà cha mẹ. Giữa đường chợt đau bụng sắp sinh, phải dừng lại sinh trong đêm dưới một gốc cây. Bỗng nhiên có một con rắn độc xuất hiện cắn chết chồng ta. Ta đau buồn khóc lóc, đợi trời sáng thì tay dắt đứa con lớn, tay vòng đứa con nhỏ, gạt nước mắt mà tiếp tục lên đường. Phía trước bỗng gặp một con sông chắn ngang, không có thuyền bè qua lại. Ta liền để đứa con lớn ở bờ sông bên này, bế đứa con nhỏ bơi qua sông trước, đặt con trên bờ rồi mới quay lại đón đứa con lớn. Con ta nhìn thấy mẹ thì từ bờ sông chạy ngay ra, không ngờ liền bị nước cuốn trôi đi mất. Ta không cứu được đứa con lớn, quay lại chỗ đứa con nhỏ thì nó đã bị sói ăn thịt mất rồi, chỉ còn thấy máu thịt còn lênh láng nơi ấy. Đau buồn thống thiết, vì cốt nhục chia lìa, ruột gan ta như đứt đoạn, chết đi sống lại. Ta tiếp tục đi về nhà thì gặp một vị Bà La Môn là người quen thân với cha mẹ ta. Liền kể hết những nỗi thống khổ của mình rồi hỏi thăm sức khỏe cha mẹ. Vị ấy liền nói: cách đây mấy hôm nhà bị cháy, hai ông bà cùng tất cả người nhà đều chết cả. Nhân đó, ông liền đưa ta về nhà nuôi dưỡng như con gái. Về sau ta lại tái hôn với một người khác, mang thai, đến khi sắp sinh nở thì vừa gặp lúc chồng ta đi uống rượu về. Không ai mở cửa nên hắn tự phá cửa vào. Đang lúc say rượu điên cuồng, chồng ta liền trói ta lại rồi đánh đập tàn độc, rồi lại quay sang bế đứa con quăng xuống đất cho chết, và lại nấu thịt đứa con mới sinh bắt ta phải ăn. Ta quá sợ phải cố nuốt vào một miếng, đau xé tâm can. Sau việc đó ta bỏ chồng trốn chạy đi thật xa, đến nước Ba La Nại, dừng nghỉ dưới gốc cây thì gặp một người vừa chết vợ, liền cùng ông ta kết làm vợ chồng. Được một thời gian, người chồng này bỗng lăn ra chết. Theo luật của nước ấy, nếu vợ chồng vẫn còn đang sống với nhau thì khi chồng chết, vợ phải chôn theo. Thế là ta bị chôn sống theo chồng. May thay đêm đó có một bọn trộm cắp kéo đến đào mộ để lấy của cải. Ta nhờ đó mà được cứu ra còn sống. Rồi ta lại bị tên cầm đầu trộm cắp bắt làm vợ. Được một thời gian tên đó lại lăn ra chết. Ta lại bị bắt và chôn sống theo. Đêm đó mưa lớn, đất ở mộ bị nước mưa cuốn trôi. Bầy sói đến đào lớp đất nơi ta nằm để kiếm ăn. Ta chui ra khỏi hố đất, lại thoát chết lần nữa. Đau đớn thấu tâm can. Khi ấy ta tự suy nghĩ, không biết mình đời trước đã tạo tội gì mà chỉ trong một thời gian ngắn đã phải liên tục gặp những tai họa đau đớn khủng khiếp đến như thế. Khi nghe biết Đức Phật Thích Ca đang ở nơi tinh xá Kỳ Hoàn, ta liền tìm đến chỗ Phật, cầu xin được xuất gia. Vì trong quá khứ ta đã có lần cúng dường thức ăn cho một vị Phật Bích Chi, lại nhân đó có phát nguyện tu hành, nên nhờ nhân duyên ấy mà đời này được gặp Phật.
cuối cùng tu tập chứng đắc quả A-la-hán.